sóng tiên rồng, tấm lòng thủy chung dừng xây giữ vẹn núi sông. Nghĩa ơn son sắc đam đơn, chung sức chung lòng cùng vui khôn khó bên nhau. Lũ trào dâng mãi mãi lang
nhỏ hợp thành ngọn núi lớn, một chút những bước chân đi xa về muôn lối, một chút những phút uối an dịu xoa ngàn nỗi sầu, chỉ một chút khởi đầu tương lai sẽ đẹp màu. Một chút trong đời chỉ một chút, chút xíu thôi, nhưng chút chút bé nhỏ mà làm cho đời thêm mới. Một chút trong đời trở thành một chút thật tuyệt vời, chất chiều từng chút ấy cho đời này thêm sáng tươi. Một chút cánh tay kết liền tạo thành vòng nối lên, một chút ánh sáng thôi cho lùi dần đêm tối, một chút những phút ước mơ đời thơ trẻ muôn vàn, chỉ một chút ân cần xa xôi cũng thành gần. Một chút trong đời chỉ một chút, chút xíu thôi, nhưng chút chút bé nhỏ mà làm cho đời thêm mới. Một chút trong đời trở thành một chút thật tuyệt vời, chất chiều từng chút ấy cho đời này thêm sáng tươi.
Con cũng biết nãy đâu nha. Chúng là chúng quay phim. Tràn niềm đau thương khắp trời vì tình thương của mỗi người cần sẻ chia bao nỗi khổ con tim đang chìm trong chơi vơi. Nào bạn ơi cứu giúp người, một bàn tay xin góp vào cùng dựng xây một thế giới xinh tươi luôn đong đầy niềm vui. Hãy hướng tới tương lai sinh tồn của loài người, hãy đóng góp chung vai chia sẻ những hoàn nạn để thắp sáng con tim loài người qua đêm tối. Từ bi xuôi nguồn xoa dịu bao nỗi đau, cứ đáng rất cần gợi nạn nhân cơn sóng thần để vượt qua cơn khốn đốn hôm nay, xin chung một bàn tay. Tràn niềm đau thương khắp trời vì tình thương của mỗi người cần sẻ chia bao nỗi khổ con tim đang chìm trong chơi vơi. Nào bạn ơi cứu giúp người, một bàn tay xin góp vào cùng dựng xây một thế giới xinh tươi luôn đong đầy niềm vui. Hãy hướng tới tương lai sinh tồn của loài người, hãy đóng góp chung vai chia sẻ những hoàn nạn để thắp sáng con tim loài người qua đêm tối. Từ bi xuôi muôn xoa dịu bao nỗi đau, cứ đáng rất cần gợi nạn nhân cơn sóng thần để vượt qua cơn khốn đốn hôm nay, xin chung một bàn tay. Mọi nghĩa cứ đáng rất cần gợi nạn nhân cơn sóng thần để vượt qua cơn khốn đốn hôm nay, xin chung một bàn tay. Thank you.
cho con được nói chuyện chứ. Bà Đoàn Bạch Tuyết, ông Nguyễn Minh Huệ và bà Trần Thị Ánh Nga phát tâm là ủng hộ cho 150 hộ các cái gia đình của các cái dân tộc Cờ Ho ở tại địa bàn này. Thì con chỉ là cái người trung gian để chúng con đến đây trước là đảnh lễ chư Phật, chư Tổ, kính vấn an sức khỏe của nhị vị đi trưởng. Và chúng con cũng có chút quà gồm là gạo, dầu, bột ngọt, đường và sữa Ensure, cũng như là cái hộp yến xăm để gửi đến cúng dường quý vị trưởng cũng như cúng dường tam bảo tại chùa Pháp Quang. Thì giờ này chúng con xin phép vị trưởng cho chúng con được đảnh lễ tam bảo trước khi là chúng ta phát quà. Cũng cũng mong vị trưởng quan hỷ cho chúng con. A Di Đà Phật. Chúng con cũng xin gửi đến quý vị trưởng. Dạ dạ. Nam mô Bổn Sư Thích Ca Mâu Ni Phật. Trước và trên hết xin thành tâm thăm ân ni sư giảng sư. Thì Phật sự Quán Thế Âm chúc thì vừa mới đáo đến đây lần nữa chúc và quý thầy ni sư luôn luôn tươi đẹp nhưng đó qua xem động vật người không sừng sỡ cho nào bảo tay dạ xin chân thành các vị ở nước ngoài
xa hơn nữa dòng cầu đó đó, nhưng luôn luôn hướng về quê hương, nhất là quê hương Việt Nam. Phải giáo phụng hành tập dạy, không phân biệt giai cấp, không phân biệt màu da chủng tộc, đó là rất là trân trọng. Cầu nguyện cho quý thầy và đế sư một lần nữa phụng sự xã hội, phụng sự dân tộc, phụng sự đạo pháp và phụng sự trong cảnh tình người, trong đó có các Phật tử ở nước ngoài. Cầu nguyện cho các Phật tử ở nước ngoài, người trồng cái hạnh người chơi, ta trồng cái đức ngàn đời về sau, phải không thầy? Dạ, đổ cho cháu bỏ tay không có bạn. Cùng mười phương cõi cung dường tất cả Phật tôn Pháp Căn Bồ Tát vô biên chúng thành văn và cả thầy thánh hiền chiên khởi đại sáng chói trùm đến vô biên cõi sông khắp các chúng sanh đều hoan bồ đề tâm xa lìa những nghiệp vọng trọn nên đạo vô thường. Hôm nay ngày 22 tháng 4 năm Mậu Tuất tại đạo tràng chùa Pháp Hoa, đệ tử chúng con gặp chư Phật tử cùng thị lễ Phạm Thị Nga, Nguyễn Hoàng Anh, Đoàn Minh Gia, Đoàn Minh Huệ, Lâm Kim Huệ, Đoàn Thị Anh, Tuyết Trần Thị Anh Nga, cao Phật tử chúng con đang lâm vào điện cung dưỡng trên thập phương chư Phật hiện tiền nhị vị ni trướng viện chủ, nguyện cầu hồng ân tam bảo gia hộ nhị vị ni trướng thân tâm tráng kiện mạng vị bình an là tàng bảo thọ cho đệ tử chúng con chúng sanh nương nhờ tu học trên đường giải thoát, lại nguyện cầu công đức phát tâm của chư Phật tử tại Mỹ quốc, nguyện hồi hướng chư Phật tử thân tâm an lạc, mạng vị bình an, cơ thời vô tiên biểu tai bát tiên phú trùng lai di thanh, gia đình hưng thạnh quyến thuộc tăng ích hoàng viên, lại nguyện hồi hướng kỳ siêu tất cả chư hương linh. Bộ âm đàn trần vô đoàn chúng nghĩa, chúng tấn can đoàn Thi Đạt Dương Văn Định, Đoàn Minh Sang, Đoàn Minh Tri, Nguyễn Văn Sang, Quỳnh Thân Nhàn, cùng cổ quyền thất tố nội ngoại định đại tông thân thúc ba đệ vinh cô di tị mùi, thừa tớ tam bảo lực tóc thoát ta bà vãng sanh tình độ, lại nguyện thế giới hòa bình nhân dân an lạc, giải ương định ương giữ quê hương, giải thoát tri biến hương, quang minh vân đại thiên pháp giới, cung dường thập phương tam bảo tiền. Nam mô hương cúng dường vô lượng chư Phật, Nam mô hương cúng dường
dường vô lượng tôn pháp. Nam mô hương cúng dường vô lượng chư hiền thánh tăng. Đại từ đại bi mẫn chúng sanh, đại hỷ đại xả thế hàm thân, tương hào quang minh di tự nghiêm chúng đàn chỉ tâm quy mang đề. Chỉ tâm đảnh lễ nam mô tận hư không biên pháp giới quá hiền vị lai. Thầm phương chư Phật tôn pháp hiền thành tăng, thường trụ tam bằng. Chỉ tâm đảnh lễ nam mô ta bà giáo chủ điều ngự hồn sư Thích Ca Mâu Ni Phật. Long hoa giáo chủ Di Lặc Tôn Phật đại trí văn thù sư lợi Bồ Tát. Đại hạnh phổ hiền Bồ Tát hộ pháp chư tôn Bồ Tát. Linh sơn hội thượng Phật Bồ Huy Tăng. Đông phương giáo chủ Tiêu Tái Viên Thọ Dược Sư Lưu Ly Quang Phương Phật. Đại Bi Quan Thế Âm Bồ Tát, Đại Thế Chí Bồ Tát, Đại Nguyện Địa Tạng Vương Bồ Tát, Thanh Tịnh Đại Hải Chúng Bồ Tát. Nguyện đem công đức này ơi hướng về khắp tăng đàn Phật đàn. Như tâm phục tỉnh Nam Mô Tây Thiên Tông Đồ Việt Nam lịch đại chiếu vì tổ sư chứng minh khai thị thanh lập cổ điện truyền thừa mạnh mà tam. Đại từ đại bi mừng chúng sanh, đại hỷ đại xả thế hàm thực, tướng hậu quang minh vì tự nhiên chung đành tâm vi màng lề. Như tâm đành lề Nam Mô Tận Hư Không Biến Pháp Giới Quá Hiện Vị Lai. Thập phương chư Phật tôn pháp hiện thánh tăng, thường trụ tam bảo. Tây phương tiếp triệu đẳng chư linh hồn, Nam Mô A Di Đà Phật. Tiếp đồ đặng chữ ân đừng nói gì đặng
đặng chư vong linh tự Phật tiền đảnh lễ Tam Bảo Tam Dương chi đồng thị biến thái. Nam mô A Di Đà Phật.
mô A Di Đà Phật. Nam mô A Di Đà Phật. Nam mô A Di Đà Phật. Nam mô và
này nữa. Đây đây là đoàn Minh Sang. Hồi hướng cho đoàn Minh. Đoàn à, đoàn Minh Sang. Đoàn Minh Sang và ông đoàn Minh Trí hả? Dạ, đoàn Minh Trí. Còn ai nữa? Nguyễn Thanh Nhạc. Nguyễn Văn Sang. Nguyễn Văn Sang và Quỳnh Thanh Nhạc. Dạ, còn ai? Siêu. Dạ, hết. Mời Đặng Chương Linh năm nay ngày 7 tháng 3 năm một chút nước Việt Nam tỉnh Lâm Đồng đi tập cảm phòng anh con. Mời các vị về đây thành tâm thỉnh pháp văn kinh nguyện phiền não đoàn diệt diệt chứng tiêu trừ pháp đề tâm chặt pháp đề tâm từ sớm vạn sanh cực lạc quốc. Phục nguyện tâm hàm vũ trụ đạo quán cổ kim kìa bể nhau di xa cuộc nội diệm nó sống chết qua bao thời thay đổi. Thân tứ đại đã quay cuồng theo vận hội thì từ đây có chiếu đất, có màn trời, có trăng trong, có gió mát. Hỡi Đặng Dương Linh ăn cái vụ ngàn thu. Tâm nhất chân vật trọn vẹn công phu thì trong đó rằng có tâm kinh, rằng có thức Phật, rằng có cõi tịnh, rằng có đài vàng, sống vui đủ điều vô lượng kiếp. Phục nguyện ưu viên ăn giấc điệp lân chỉ thọ thủ quy đồng Phật tâm từ quy đồng thành Phật đầu. Thần siêu nơi quậy tịnh nghiệp dứt vô trần ai. Bốn sen chính phận vừa cai Phật liền thỏa ký cho ngay nhất thừa. Cầu xin chư Phật tiếp đưa hồn về cực lạc sải xưa bát bộ. Phục nguyện những thành thượng đạt vàng tồi văn tiêu sinh thành tâm hồi hướng công đức. Tất cả hương linh được đặt độ cao siêu kỳ khắc hiếu chủ được hàm an lợi lạc. Âm siêu dương thời pháp giới chúng sanh cộng thành Phật đầu. Sen vàng con quỳ lại Bồ Tát Quan Âm, người đã cho con niềm tin yêu giữa cuộc đời. Quan Âm Bồ Tát hiệu Diên Tông, 12 nguyện lớn rộng mênh mông, cứu giúp bao người qua cơn khổ nạn từ bi độ đời. Quan Âm trái tim sáng ngời cứu người hoạn nạn qua cơn khó khăn. Quan Âm tay cầm bình nước cam lồ, tay cầm nhành liễu thân vàng, rươi khắp thế gian tốt tươi mát mẻ mười phương thanh nhàn. Tòa sen vàng hương trầm tòa ngát nhân gian, lại Phật Quan Âm dìu con qua bên mê đời, cho con được sống đời an vui, cho con được sống đời xinh tươi. Quan Âm cứu khổ, Quan Âm cứu nạn, đời con rạng ngời.
sen vàng, con quy lại Bồ Tát Quan Âm. Người đã cho con niềm tin yêu giữa cuộc đời. Quan Âm Bồ Tát Hiếu Diên Tông, 12 nguyện lớn rộng mênh mông, cứu giúp bao người qua cơn khổ nạn từ bi độ đời. Quan Âm trái tim sáng ngời, cứu người hoàn nạn qua cơn khó khăn. Quan Âm tay cầm bình nước cam lồ, tay cầm nhành liễu thân vàng, rươi khắp thế gian tốt tươi mát mẻ mười phương thanh nhàn. Dưới tòa sen vàng hương trầm tỏa ngát nhân gian, lại Phật Quan Âm dìu con qua bên mê đời, cho con được sống đời an vui, cho con được sống đời xinh tươi. Quan Âm cứu khổ, Quan Âm cứu nạn, đời con rạng ngời. Cho con được sống đời an vui, cho con được sống đời xinh tươi. Quan Âm cứu khổ, Quan Âm cứu nạn, đời con rạng ngời. Cho con được sống đời an vui, cho con được sống đời xinh tươi. Quan Âm cứu khổ, Quan Âm cứu nạn, đời con rạng ngời. Niềm an vui vẫn luôn có thật, như bữa cơm thanh đạm dưa cà. Gian đơn thôi người đừng đánh mất, khổ tâm đi tìm hình bóng đâu xa. Khổ tâm đi tìm hình bóng đâu xa. Phật quanh ta ở nơi ta bà, niệm Di Đà. Và khi ta làm điều nhân ái, thấy y như là Phật đến trong ta. Thấy y như là Phật đến trong ta. Đời ta qua bao nhiêu phố phường, nhưng chỉ vui trên một con đường. Đường thanh cao rạt rào mưa pháp, sống trong muôn loài ngập nắng yêu thương. Sống trong muôn loài ngập nắng yêu thương. Về đi thôi dứt tan não phiền, xa nẻo mê danh lợi sắc tài. Làm thân tâm hận sâu tê tái, quay trở về bờ giác an vui. Quyết quay trở về bờ giác an vui. Niềm an vui vẫn luôn có thật, như bữa cơm thanh đạm dưa cà. Gian đơn thôi người đừng đánh mất, khổ tâm đi tìm hình bóng đâu xa. Khổ tâm đi tìm hình bóng đâu xa. Phật quanh ta ở nơi ta
trong ta. Đời ta qua bao nhiêu phố phường, nhưng chỉ vui trên một con đường. Đường thanh cao giạt rào mưa pháp, sống trong muôn loài ngập nắng yêu thương. Sống trong muôn loài ngập nắng yêu thương. Về đi thôi dứt tan não phiền, xa nẻo mê danh lợi sắc tài, làm thân tâm hận sâu tê tái. Quyết quay trở về bờ giác an vui, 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 quay trở về bờ giác an vui, quyết quay trở về bờ giác an vui, quyết quay trở về bờ giác an vui, quyết quay trở về bờ giác an vui. Lắng hồn
vẫn thức chuông ngân nhẹ nhiệm quyền ánh sáng tư quan chấp tay niệm Phật trúc ngàn khổ đau chấp tay niệm Phật nhiệm màu thế tôn ân đức biển sâu bao đời con thành tâm kính lại ngài chắp tay niệm Phật hồn tươi trắng râm Nam mô Bồ Tát Quan Âm chắp tay niệm Phật trụ tâm an vàng chân lý mở đường độ sinh. Tâm hồi hướng sinh linh mơ.